Thế giới One Piece của Oda đã sản sinh ra một dàn nhân vật phản diện ấn tượng, điều dễ hiểu với một bộ truyện manga đồ sộ như vậy. Bàn tay tài hoa của Oda không chỉ nhào nặn nên những nhân vật chính diện đầy sức sống, mà còn khắc họa một cách rõ nét khía cạnh tâm lý của những kẻ phản diện. Khi nhắc đến những cái tên phản diện đình đám nhất One Piece, người ta thường nghĩ ngay đến thanh niên có giọng cười thương hiệu Doflamingo, ngài cá sấu bị nghi vấn giới tính Crocodile, hay người thầy bất đắc dĩ thích chơi đẹp nhưng toàn thắng bằng ăn gian Kaido. Chúng ta dường như đã vô tình quên mất thần đằng Enel, một nhân vật cũng tuyệt vời không kém. Enel đã để lại dấu ấn sâu đậm trong Sky Island Saga trước khi bị Luffy ký đầu bằng cục vàng to tổ tràng trong tay, thứ mà ngày nay có giá trị cao ngất và không dễ để có được. Dù sở hữu sức mạnh đáng gờm và vai trò quan trọng trong arc này, Enel dần bị chìm vào quên lãng. Một phần có lẽ là bởi chuyến hành trình tại Skypiea bị kẹp giữa hai phần hấp dẫn khác là Alabasta và Water 7. Và vì thế, Skypiea đã bị xem như là một thung lũng giữa hai đỉnh núi này. Ý mình không phải thung lũng này đâu nhé. Nhưng gần 20 năm sau khi kết thúc, nhiều độc giả nhận ra rằng đây hóa ra lại là một trong những phần quan trọng đến không ngờ. Và Enel cũng không phải là ngoại lệ. Vì vậy hôm nay, chúng ta sẽ cùng soi kỹ tên này để xem có những nguyên do nào dẫn đến màn trở lại đáng chờ đợi của kẻ đã từng được xem là một vị thần này không nhé. Tóm tắt một chút về arc Skypiea, Luffy và những đồng đội của cậu lần đầu tiên đặt chân đến đảo trên trời, nơi họ gặp gỡ một tộc người đặc biệt được gọi là Skypians. Tộc người mà khi được gặp có lẽ khiến không ít người tưởng mình đã lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân. Không lâu sau, người hâm mộ cũng được giới thiệu về Shandians, một tộc người khác đến từ vùng đất cổ Shandora. Lần này thì Luffy cùng đồng đội lại như được hóa thân vào những nhân vật được lên chuyến tàu trở về quá khứ, nơi chỉ có các chiến binh mặc khố chạy lon ton ngoài đường. Qua thời gian, Oda đã dần tiết lộ câu chuyện phức tạp về cuộc xung đột giữa hai tộc người này, vốn bị xỏ mũi bởi thần bịp Enel. Được xem như thần của Skypiea, Enel trở thành nhân vật phản diện chính của arc này. Lớn tiếng nổ mình là vị thần tối cao, tên này ban hành những phán quyết khắc nghiệt lên cả người Skypians và Shandians, áp đặt quyền lực của mình một cách tàn nhẫn. Là một đối thủ đáng gờm, Enel sở hữu sức mạnh của trái ác quỷ Goro Goro no Mi, một trái ác quỷ mang tính thần thánh, cho phép hắn hóa thân thành Set và kiểm soát nó theo ý muốn. Tuy nhiên, Luffy với cơ thể cao su và chiến thuật đánh nhau không não của mình đã trở thành khắc tinh tự nhiên của Enel và cũng là vị anh hùng của Skypiea. Nhờ khả năng miễn nhiễm với Set, Luffy đã cho Enel biết thế nào là bố của thần, khiến tên phản diện này phải show ra bộ mặt đã từng là trend thịnh hành trong làng meme như thế này. Sau khi vã sấp mặt Enel, Luffy giành lại tự do cho Skypiea và ngăn chặn sự hủy diệt mà người dân ở đây đã từng lo sợ. Cuối cùng, Ganfall, vị thần trước đây của Skypiea, trở lại ngôi vị của mình và hòa bình đã được lập lại giữa hai tộc người. Arc Skypiea không chỉ là một cuộc phiêu lưu có phần mới mẻ và kỳ lạ, mà còn mang đến cho người xem một nhân vật phản diện đầy sức mạnh và tính giải trí. Những yếu tố đặc sắc trong cuộc hành trình này thường dễ bị bỏ qua do khía cạnh đã nói ở trên, nhưng chúng thực sự đã góp phần làm nên sức hấp dẫn đặc biệt của Skypiea. Về phần mình, Enel có lẽ có màn ra mắt thuộc dạng đáng sợ nhất và độc đáo nhất trong toàn bộ One Piece, bởi vì ban đầu chúng ta không thực sự thấy hắn và phải một thời gian sau mới có cơ hội chạm trán tên này. Chỉ có những dấu vết về quyền lực thần thánh của hắn khiến chúng ta không khỏi tò mò và lo lắng cho các đồng đội của Luffy khi phải đối đầu với một kẻ có quyền năng như vậy. Lần đầu tiên chúng ta cảm nhận rõ sự hiện diện của hắn là khi Nami đang thả mình tận hưởng không gian tự do trên mây, vô tình lạc vào Upper Yard. Ở đó, cô chứng kiến hành động của thần, một tia sét hùng mạnh đùng đùng giáng từ trên trời xuống, trông vô cùng bí ẩn và đáng sợ, và thứ mà chỉ có thần thánh thực sự có thể dùng này được dùng để trừng phạt một kẻ tội đồ. Khoảnh khắc Nami đối mặt với sức mạnh của Enel cũng mang nhiều ý nghĩa. Oda đã tinh tế chọn Nami là nhân vật đầu tiên được thị kiến Enel. Trong băng mũ rơm, cô là người thực tế trong tính cách lẫn sức mạnh, luôn nhìn mọi thứ bằng lý trí và bản năng sinh tồn, nhưng đồng thời cũng dễ bị tổn thương bởi giới hạn chịu đựng của một con người bình thường. Bản chất ấy khiến Nami trở thành nhân vật lý tưởng để có phản ứng một cách chân thực và hoang mang trước quyền lực siêu nhiên của Enel. Với Nami, đại diện tiêu biểu của một con người bình thường trong băng, sự xuất hiện của Enel buộc cô phải đối diện với những điều vượt ngoài lẽ thường. Chính khoảnh khắc ấy đã để lại trong lòng chúng ta một ấn tượng khó phai khi một người bình thường phải đối mặt với điều gì đó vượt xa sự hiểu biết của họ. Sau khi trải qua cú sốc kinh hoàng ở Upper Yard, Nami trở về với đồng đội trong trạng thái đái ra quần và đã tin rằng thần thánh có thể thật sự tồn tại. Sự hiện diện của Enel và sức mạnh ở trên của hắn đã khiến cô không còn dám nghi ngờ. Điều đáng lo hơn là nếu những vị thần thực sự tồn tại thì quả thật là toang, bởi lẽ băng mũ rơm đã vô tình chọc giận họ. Nami đã nghe một trong các đệ của Enel gọi băng mũ rơm là những kẻ xâm nhập bất hợp pháp, đồng nghĩa với việc giờ đây cả đám đã trở thành kẻ thù của các vị thần, một khái niệm phức tạp và sẽ trở thành chủ đề quan trọng xuyên suốt hành trình của họ sau này. Oda đã khéo léo xây dựng Enel như một nhân vật thần thánh tách biệt khỏi mọi kẻ địch từng bị Luffy ký đầu trước đây. Những tên này dù nguy hiểm nhưng vẫn là con người
là sinh vật có thể bị tiêu diệt. Nhưng NL lại xuất hiện ảo ma Canada như một thực thể siêu nhiên, không chỉ có quyền năng vượt trội mà còn mang đến cảm giác sợ hãi, giống như đi đường gặp ma vậy. Ngay từ hình ảnh đầu tiên của hắn, Oda đã làm nổi bật sự bí ẩn qua cách vẽ phảng phất hình dáng con người, nhưng lại tạo cảm giác kỳ quái như một thực thể ngoài hành tinh. Không phải ma đầu đỏ, cũng chẳng phải ma đầu đen, chỉ có một sự hiện diện khó hiểu, làm tăng thêm nỗi sợ hãi mà hắn mang đến. Như thể NL không đơn thuần là một con người, mà là hiện thân của một sức mạnh siêu nhiên không ai có thể nắm bắt hay chống lại. Nhưng ngạc nhiên thay, khi chúng ta gặp NL, hắn trông cũng không khác một thanh niên trẻ trâu bình thường là mấy. Khuôn mặt thì lộ rõ là một kẻ đàn ông ngạo mạn, tự mãn và nổ đôm đốp rằng mình là một vị thần sinh ra để cai trị mọi thứ. Hình mẫu này dễ khiến người ta liên tưởng đến bọn quý tộc thế giới, ý mình là những tên khốn nạn tiêu biểu như này đây. Bởi NL không chỉ đại diện cho quyền lực tàn bạo, mà còn là một phiên bản thu nhỏ của chính phủ thế giới. Một số người có thể thấy khó so sánh NL với quý tộc thế giới vì sức mạnh vượt trội của hắn nhờ trái ác quỷ Loya cho phép hắn biến thành và điều khiển sấm sét, trích điện vào mông bất kỳ ai hắn muốn. Nhưng thực tế, bản chất của họ không khác biệt nhiều. Cũng giống như NL có thể trừng phạt người khác một cách cá nhân, quý tộc thế giới có thể triệu tập 3 đô đốc hải quân chỉ vì có kẻ lỡ nhìn hay vô tình đụng phải, dù chỉ là cái móng chân của chúng. Và quyền lực này có vẻ còn tàn bạo hơn cả NL. Đặc biệt là cả NL và quý tộc thế giới đều mang trong mình niềm tin rằng họ không thể bị chạm tới. Quý tộc thế giới tự xem mình như những đấng tối cao, không ai dám làm tổn thương họ. Chúng xem thường người khác đến mức ngoan cố đội cả cái nồi cơm điện to tổ bố trên đầu chỉ để không phải hít chung bầu không khí với người thường. Còn NL thì xem mình như độc cô cầu bại nhờ năng lực Logia bá đạo của hắn. Nhưng trùng hợp là khi đối mặt với Luffy, cả hai đều ăn đấm không trượt phát nào. Cơ thể cao su của Luffy là khắc tinh của sấm sét, biến anh trở thành kẻ thù của các vị thần, khiến Enel rơi vào tình thế oái oăm. Trong cuộc chạm trán này, Enel không còn là kẻ bất khả chiến bại, mà chỉ còn là một gã ngáo quyền lực hoàn toàn vô hại trước sức mạnh có phần thực tế của Luffy. Thế nên, Enel vừa là kẻ phản diện đáng sợ nhất mà chúng ta từng gặp, vừa là một trong những kẻ yếu sinh lý nhất khi đối diện với Luffy. Thay vì chứng kiến một vị thần bất khả chiến bại, chúng ta lại thấy Enel dễ dàng bị đập cho ra bã. Đây là khoảnh khắc mà One Piece đã ưu tiên mục tiêu ý tưởng hơn là xây dựng hình tượng phản diện, để nhấn mạnh rằng sức mạnh thực sự không nằm ở quyền lực thần thánh, mà ở những giá trị con người và lòng can đảm dám chống lại những kẻ tự cho mình là thần thánh. Có lẽ với nhiều người, Enel thật khó để hiểu ngay từ lần đầu tiên, vì Skypiea là một arc chỉ thực sự tỏa sáng khi đặt vào bối cảnh rộng lớn của câu chuyện One Piece sau này. Ví dụ, ý tưởng tuyệt vời về Enel như một vị thần pha ke bị đánh bại bởi Luffy, người mang sức mạnh thần mặt trời hàng real, chỉ thực sự được làm rõ và đẩy lên cao trào khi ta đến Arc Wano. Nhiều đoạn thoại trong Skypiea giờ đây cũng mang ý nghĩa hoàn toàn khác. Như trong trận chiến cuối cùng, Luffy đã nói: "Hòn đảo trên trời này thật tuyệt vời, nhưng tên điên nhà ngươi lại làm thời tiết trở nên bão bùng như vậy. Tên sấm sét khốn nạn." Lần đầu đọc, câu nói này nghe rất Luffy khi cu cậu thường quăng hết những vấn đề nghiêm trọng thành một điều phiền toái mang tính cá nhân. Nhưng khi đọc lại sau Arc Wano, câu nói đó nghe như thể chính là tuyên bố của thần mặt trời rằng ai cho một tên thần thánh pha ke như ngươi phá hỏng không khí và lấy đi ánh sáng ở đây hả? Tránh ra cho ánh sáng mặt trời của bố thể hiện. Mình sẽ không đi quá xa vào diễn biến tổng thể của Skypiea. Tất cả những diễn biến và tình huống được kể trên với mục đích cho thấy vai trò của Enel và những gì hắn đại diện, điều mà đã trở nên nhiều ý nghĩa hơn khi chúng ta nhìn lại qua một bối cảnh rộng lớn. Enel, một tên thần pha ke ngạo mạn, chính là kẻ mở ra câu chuyện về sự đối đầu giữa sức mạnh ba xảo và hàng real thực sự, một chủ đề quan trọng xuyên suốt cuộc hành trình của Luffy và băng mũ rơm cho đến hiện tại. Đào mộ một chút về Enel ở Skypiea vậy có lẽ đã đủ. Giờ hãy cùng mình tìm hiểu xem Enel trong các tập cover story mà Oda ưu ái dành cho thanh niên này có gì để đào tiếp không nhé. Trong arc Skypiea, động lực của Enel lúc đầu dường như khó hiểu. Anh ta trích vào mông bất cứ ai dám chống lại mình và thỉnh thoảng hành động chỉ theo ý thích, tạo ra hình ảnh của một thần độc tài và tự mãn. Tuy nhiên, Enel không phải là một nhân vật thiếu định hướng. Hắn bị ám ảnh bởi khái niệm Verth, một mảnh đất quý giá mà người Skypian tìm thấy sau khi một phần của đảo Jaya bắn lên trời và trở thành Upper Yard. Với Enel, Verth không chỉ là một vùng đất mới mà là biểu tượng cho những gì cao cả hơn. Tầm nhìn của hắn không chỉ dừng lại ở Upper Yard mà hướng thẳng tới mặt trăng, thứ mà hắn gọi là Fairy Verth. Vì lý tưởng mang tầm vũ trụ này, Enel đã bắt cả quân đội của vị thần thực sự ở Skypiea, trước đây là Ganfall, phải làm nô lệ, xây dựng Arc Maxim, một con tàu độ có thể bay của một dân chơi chính hiệu khi được bọc hoàn toàn bằng vàng và bay bằng sức mạnh sấm sét. Ngay sau khi bị Luffy đập cho ra bã, hắn tự mình lên đường đến Fairy Verth. Mặc dù người hâm mộ nghĩ rằng đây là dấu chấm hết cho nhân vật Enel, Oda đã hé lộ vai trò của hắn trên mặt trăng qua những câu chuyện cover story vô cùng gây tò mò và không thiếu phần kịch tính, nơi Enel tiếp tục hành trình của mình và để lại dấu ấn sâu sắc trên Fairy Verth. Khi đến mặt trăng, Enel đã đụng độ với Space Pirates và gặp gỡ các automata cổ xưa. Thay vì xin phép cắm cờ đánh dấu lãnh thổ như các anh phi hành gia hay làm, hắn lại nổi hứng anh hùng cứu người ngoài hành tinh khi ra tay bảo vệ chúng khỏi thuyền trưởng Spacey của bọn Space Pirates. Trong lúc cố gắng phá hủy thành phố cổ nơi đây,
Enel vô tình khôi phục lại sự huy hoàng của nó và đồng thời cứu các automata. Chính từ đó, Enel biết được một phần nguồn gốc của mình và chấp nhận đội quân automata làm lực lượng để từ ruột của riêng mình, một lần nữa trở thành đại ca với sức mạnh to lớn. Việc Enel vô tình va phải một trong những bí mật lớn nhất của thế giới đã ám chỉ rằng hắn sẽ còn đóng vai trò quan trọng trong tương lai. Chủng tộc của Skypians, Shandians và Birkans với lịch sử từ thế kỷ trống trở về trước có một vai trò rất quan trọng trong câu chuyện của One Piece. Bí ẩn mà Enel nắm giữ về nguồn gốc của những chủng tộc này có thể thay đổi cách nhìn của chúng ta về toàn bộ thế giới One Piece. Khi được hỏi về khả năng quay trở lại của Enel, Oda vẫn giữ kín, nhưng nhiều khả năng Enel sẽ tái xuất mạnh mẽ hơn. Nhưng tất nhiên sẽ chỉ mang vai trò kẻ cung cấp những thông tin lịch sử và có lẽ sẽ không phải là kẻ ngáng đường Luffy như đã từng. Bởi Luffy của hiện tại đã mang trong mình sức mạnh của một vị thần đúng nghĩa, thứ có thể khiến cậu có khả năng nắm trong tay cả sấm sét và quăng nó đi với mục đích gây sát thương. Mình sẽ không ngạc nhiên nếu trường hợp Enel trở lại với tâm thế của kẻ đối địch. Hắn sẽ trở thành Usopp thứ hai trong thế giới One Piece, khi mà Luffy sẽ nắm đầu tên này, tương tự như cách mà Zoro đã quánh nhau với Kaku bằng thanh kiếm Usopp trên tay ở Arc Water 7. Trở lại với vai trò của Enel ở phần cuối câu chuyện, một sự thật đau lòng là One Piece đang tiến dần đến hồi kết, và đây chính là lúc Oda sẽ ngưng giấu như mèo giấu cứt những bí ẩn lớn nhất mà ông đã dày công xây dựng qua các arc. Nguồn gốc của trái ác quỷ, những bí ẩn về thế kỷ trống và sự tồn tại của các chủng tộc có cánh nói riêng và toàn bộ chủng tộc tồn tại trong thế giới One Piece nói chung, tất cả đều sẽ được đưa ra ánh sáng. Những điều này như đã nói sẽ chắc chắn mở ra cánh cửa cho sự trở lại của Enel, một nhân vật có liên quan mật thiết đến những bí ẩn đó và có mối liên hệ bất ngờ với tiến sĩ Vegapunk. Bởi như đã biết, những cỗ máy tự động mà Enel gặp trên mặt trăng được tạo ra bởi một cư dân của đảo Karakuri, cũng là nơi Vegapunk sinh ra. Trên đảo Egghead, người hâm mộ cũng đã thấy những cỗ máy này đang phục vụ Vegapunk. Mối liên hệ này rõ ràng là một điểm mà Oda sẽ đào sâu vào phần sau của câu chuyện. Dù Vegapunk có thông minh đến đâu, ông có thể chưa biết hết về automata, về các chủng tộc có cánh và sự thật, về lý do tại sao họ từ mặt trăng đáp xuống trái đất. Đây chính là lúc Enel có thể xuất hiện trở lại. Và với vai trò mới này, Enel hứa hẹn sẽ mang theo những bí mật đáng chờ đợi về các chủng tộc còn chưa được làm rõ, thứ có thể còn có một mối liên hệ nào đó với các biến cố trong khoảng thời gian thế kỷ trống mà chúng ta đang ngày đêm tìm hiểu. Thật là một sự trở lại đáng mong chờ phải không nào? Bạn nghĩ sao về sự trở lại này? Comment dưới video để mình có thể tiếp chiêu nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại. See ya! Đừng quên bấm nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!